Nếu bạn có thể làm trống tâm trí mình khỏi mọi suy nghĩ, trái tim bạn sẽ đón nhận sự yên tĩnh của hòa bình. Lão Tử, chúng ta đang sống trong một thế giới mà việc phấn đấu là điều bình thường. Tất cả đều là về thành tích, hiệu suất tối ưu và sự tự tối ưu hóa. Chúng ta đã trở thành người quản lý nhiệm vụ của chính mình, liên tục thúc đẩy bản thân đạt được nhiều thành tựu hơn và tiến triển nhanh hơn. Chúng ta đang sống trong một thế giới mà căng thẳng, kiệt sức, trầm cảm và lo lắng đã ăn sâu vào cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Và khi những hiện tượng này trở nên phổ biến và nghiêm trọng hơn, chúng ta đang trên đường từ trạng thái tự bóc lột tập thể đến sự tự hủy diệt tập thể. Xã hội ngày nay là cơn ác mộng của đạo giáo. Nó bị ngắt kết nối với dòng chảy tự nhiên của cuộc sống, bị ám ảnh bởi sự kiểm soát, địa vị, sự tiêu dùng và chủ nghĩa vật chất đến nỗi chúng ta đã quên mất cách để có được sự bình yên. May mắn thay, các nhà hiền triết đạo giáo cổ xưa đã để lại cho chúng ta rất nhiều trí tuệ có thể giúp chúng ta lấy lại sự bình yên trong cuộc sống. Lấy Lão Tử làm ví dụ, người đã để lại một cuốn sách hướng dẫn cách đây hơn 2.000 năm, cuốn sách này đã trở thành một trong những cuốn kinh điển quan trọng nhất trong đạo giáo. Mặc dù xã hội thời đó rất khác biệt, nhưng các nhà hiền triết cổ đại phải đối mặt với tình trạng khó khăn tương tự như nhiều người ngày nay, họ bất mãn với xã hội và nền văn hóa thống trị. Họ tìm kiếm một cách sống khác. Thế giới ngày nay thật căng thẳng. Trong một quãng thời gian đơn giản, người bình thường có rất nhiều thứ cần phải xem xét. Chỉ cần nhìn vào vô số lựa chọn mà chúng ta có, nhiều hình thức giải trí để lựa chọn, và nhiều cách chúng ta có thể sống cuộc sống của mình. Trong video trước đây về triết gia Byung-Chul Han, chúng ta đã nói về xã hội thành đạt mà chúng ta hiện đang sống, trong đó chúng ta, với tư cách là những chủ thể thành đạt, đã trở thành những người chỉ huy nhiệm vụ của chính mình, buộc bản thân phải hoàn thành ngày càng nhiều. Thường là đến điểm của sự kiệt sức. Sự điên rồ của hệ thống ngày nay đang gây căng thẳng vô tận cho người dân. Từ một mệnh lệnh phải đạt được, chúng ta đang nỗ lực vượt quá khả năng của mình, chạy đua, tự tối ưu hóa trong mọi lĩnh vực mà chúng ta có thể. Giống như chỉ có bằng tiến sĩ là chưa đủ, chúng ta cảm thấy mình cần phải có bằng tiến sĩ, cơ thể 6 múi, một cuộc hôn nhân hoàn hảo, một mối quan hệ xã hội thú vị và tuyệt vời, chạy marathon, đi du lịch và hiển thị tất cả những điều này trên mạng xã hội. Trong một thế giới căng thẳng và điên rồ, nơi chúng ta khuyến khích nhau khai thác bản thân, thật khó để thư giãn thực sự. Nhiều người đi ngủ, bị dày vào bởi những lo lắng về tương lai, rồi thức dậy, tâm trí họ tràn ngập danh sách việc cần làm và nhiệm vụ vô tận. Cuộc sống của chúng ta đã trở thành một tập hợp những cuộc chạy nước rút từ nhiệm vụ này sang nhiệm vụ khác mà hầu như không có thời gian để suy ngẫm. Suy ngẫm là lãng phí thời gian. Chán nản là xấu xa. Sự lười biếng là một tội lỗi. Chúng ta nên nỗ lực, luôn luôn trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Chúng ta nên luôn hướng tới giải thưởng. Nhưng công việc liên tục không có những khoảnh khắc thích hợp hay vô vi, cuối cùng sẽ khiến chúng ta kiệt sức. Triết gia đạo giáo Lão Tử có một số lời dạy khôn ngoan có thể giúp chúng ta buông bỏ và sống theo những cách ít căng thẳng hơn. Tác giả của Đạo Đức Kinh, được coi là tác phẩm trung tâm của đạo giáo, là một người khá bí ẩn. Hầu hết các học giả đều đồng ý rằng tác giả hẳn phải là Lão Tử. Tuy nhiên, vẫn còn thiếu thông tin lịch sử cho chúng ta biết người đàn ông này thực sự là ai. Một số thậm chí còn nghi ngờ liệu ông ta có từng tồn tại hay không. Bằng chứng rõ ràng nhất về Lão Tử là trong di sản của ông, một cuốn sách gồm 81 chương chủ yếu nói về một thực thể siêu nhiên khó nắm bắt nhưng phổ quát và toàn diện tên là đạo. Triết lý của Lão Tử bao gồm một số chủ đề. Chẳng hạn như đi theo dòng chảy, sự phù phiếm của việc phấn đấu và cố gắng quá mức, lợi thế của sự mềm mại, và sự hòa hợp với thiên nhiên. Chủ đề cơ bản trong những lời dạy của Lão Tử là sức mạnh sâu xa của sự buông bỏ, điều mà tôi tin là một thành phần quan trọng của một cuộc sống bình yên và cân bằng. Hiểu và nắm bắt được sức mạnh này có thể mang lại cảm giác giác ngộ và tự do. Điều thú vị về những lời dạy của Lão Tử là chúng đang mời gọi chúng ta đi theo hướng ngược lại. Đạo Đức Kinh dường như là một cuốn sách hướng dẫn được thiết kế cho người cai trị. Tuy nhiên, nó chứa đựng sự khôn ngoan có thể khiến bất kỳ ai đặt câu hỏi về cách họ sống cuộc sống của mình, đặc biệt là những người mệt mỏi với tất cả những nỗ lực phấn đấu và thành tựu. Ví dụ, trong chương 44 của Đạo Đức Kinh, Lão Tử nói, danh tiếng hay bản thân, cái nào quan trọng hơn? Bản thân và của cải, cái nào quý hơn? Được và mất, cái nào đau đớn hơn? Người nào dính mắc vào đồ vật sẽ đau khổ nhiều. Ai tích lũy sẽ bị thiệt hại nặng nề. Người hài lòng không bao giờ thất vọng. Người biết khi nào nên dừng lại sẽ không gặp rắc rối. Anh ấy sẽ mãi mãi được an toàn. Kết thúc trích dẫn.
Xã hội ngày nay đề cao sự dư thừa, cho dù đó là sự giàu có, danh tiếng hay của cải vật chất. Khoe chiếc Lambo của bạn. Bạn là người chiến thắng. Hàng triệu người theo dõi trên TikTok. Bạn đã làm được điều đó. Và vì vậy, chúng ta ngày càng gắn bó với tất cả những điều này về cơ bản nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta. Lão Tử hỏi chúng ta điều gì quan trọng hơn, danh tiếng và sự giàu có hay bản thân, chúng ta cảm thấy thế nào, sự hài lòng và sự bình yên nội tâm. Danh tiếng có thể rất tốt, đặc biệt đối với những người thích được chú ý. Nhưng cũng có nhiều nhược điểm và rất khó đạt được và duy trì được danh tiếng đó. Chỉ cần nhìn vào những người có nó, gắn bó với nó và làm những điều điên rồ nhất, đôi khi vì tuyệt vọng, để duy trì sự chú ý, còn tiền thì sao? Tiền bạc chắc chắn là tiện lợi. Nhưng tiền có làm chúng ta hạnh phúc không? Theo Lão Tử thì không. Cuối cùng, hạnh phúc và sự hài lòng của chúng ta không phụ thuộc vào tất cả những yếu tố bên ngoài này. Sự hài lòng nằm ở bên trong. Đó là sự không thiếu thốn, cảm giác rằng mọi thứ đang diễn ra hoàn toàn ổn. Không đòi hỏi tất cả những thứ mà xã hội bảo chúng ta nên có, chúng ta cũng có thể từ bỏ nó và tập trung vào việc nuôi dưỡng sự hài lòng với ít thời gian hơn. Bản dịch của James có cùng câu nói, hãy hài lòng với những gì bạn có, hãy vui mừng với cách mọi thứ đang diễn ra. Khi bạn nhận ra chẳng thiếu thứ gì thì cả thế giới đều thuộc về bạn. Không có gì ngạc nhiên khi chúng ta luôn bận rộn như vậy. Thế giới của chúng ta có rất nhiều khả năng, rất nhiều con đường để đi và rất nhiều cách để cải thiện bản thân, đạt được nhiều thành tựu hơn, đạt được nhiều thứ hơn, mua nhiều hơn và trải nghiệm nhiều hơn. Chỉ riêng nghịch lý của sự lựa chọn đã là nguồn gốc của sự căng thẳng và kiệt sức. Hãy cùng suy ngẫm những lời sau đây của Lão Tử, nếu bạn quá đề cao những người có tài, mọi người sẽ trở nên cạnh tranh quá mức. Nếu bạn đánh giá quá cao tài sản, mọi người sẽ bắt đầu trộm cắp. Đừng trưng bày kho báu của bạn nếu không mọi người sẽ trở nên ghen tị. Kết thúc trích dẫn. Câu thơ đơn giản này minh họa vấn đề của xã hội thành đạt của chúng ta. Trước hết, chúng ta đánh giá cao tài năng và thành tích, nên mọi người sẽ cư xử phù hợp. Tất cả đều là về thành tích. Mục đích là cho thấy chúng ta tuyệt vời như thế nào so với những người khác. Và đúng vậy, mọi người đã trở nên cạnh tranh quá mức trong thế giới ngày nay. Ngày nay, trong hầu hết mọi thứ, chúng ta đều thấy sự cạnh tranh. Có thể là ở trường học, nơi làm việc, hoặc mạng xã hội. Lợi ích chung không còn quan trọng nữa, đó là về sự thành công và cái tôi cá nhân, khi chúng ta trở thành doanh nhân của chính mình. Chúng ta cũng có thể nói điều tương tự về của cải chứ. Đây chẳng phải là những dấu hiệu thành công mà chúng ta cố gắng đạt được, bằng chứng của việc trở thành một người thành công sao? Lão Tử lập luận, mọi người bắt đầu ăn trộm, điều đó đúng, nhưng không chỉ có vậy. Mọi người hành động một cách vô đạo đức để đạt được điều họ muốn. Hạ bệ người khác để được thăng tiến cao hơn. Không cần phải nói, lòng ái kỷ đang phổ biến. Trở thành một người ái kỷ phải trả giá. Ngoài ra, Lão Tử còn quan sát thấy rằng việc khoe khoang của cải vật chất khiến mọi người ghen tị, điều này chỉ gây rắc rối và dẫn đến căng thẳng hơn. Ông lập luận, bạn càng sở hữu nhiều của cải thì càng khó bảo vệ. Nếu chúng ta muốn loại bỏ tất cả những căng thẳng này, đón nhận sự đơn giản có thể là một bước đi khôn ngoan. Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta thoát khỏi tất cả những ham muốn thời hiện đại này? Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta không cảm thấy cần phải tự tối ưu hóa trong nhiều lĩnh vực khác nhau, còn việc không được hoàn thiện thì sao? Còn việc không nổi bật thì sao? Còn việc không thành công theo tiêu chuẩn xã hội thì sao? Cuộc sống của chúng ta sẽ yên bình biết bao nếu chúng ta phớt lờ những mệnh lệnh của xã hội ngày nay và hài lòng với những gì ít ỏi. Trong các video trước đây về đạo giáo, chúng ta đã khám phá ý tưởng bơi ngược dòng và để bản thân trôi theo dòng. Ý tưởng rất đơn giản, nếu bơi ngược dòng, chúng ta sẽ phải nỗ lực rất nhiều để đến được nơi nào đó, nhưng đôi khi, chúng ta thậm chí không đến được nơi đó. Có một điều chắc chắn, chúng ta trở nên kiệt sức. Vì thế Lão Tử nhiều lần nhắc tới sức mạnh của việc không làm. Nếu chúng ta nhận thức được hoạt động của vũ trụ, chúng ta có thể thấy hành động của mình phản tác dụng như thế nào. Ví dụ, việc nỗ lực quá mức để theo đuổi việc không ngừng tối ưu hóa và hoàn thiện bản thân có thể khiến chúng ta liên tục đẩy bản thân đến mức sụp đổ. Đây không phải là một cách sống ổn định, như Lão Tử đã nói, những người kiễng chân đều không đứng vững. Do đó, Lão Tử cũng khuyên độc giả của mình đừng mệt mỏi khi chiếm lấy vị trí cao nhất. Những cây cao nhất đón được nhiều gió nhất. Và khi chúng ta ở vị trí hàng đầu, chúng ta phải nỗ lực rất nhiều để giữ vững vị trí đó vì nhiều người muốn có vị trí hàng đầu. Nó căng thẳng hơn so với các khu vực thấp hơn,
nơi người ta sống riêng tư hơn, ít cạnh tranh hơn, ít kẻ thù hơn và nói chung là ít nỗ lực hơn. Nói tóm lại, chúng ta đang đứng vững hơn trên mặt đất ở vị trí thấp hơn. Lão Tử cũng có một thông điệp dành cho những người dám nghĩ dám làm trong chúng ta, những người cố gắng lao lên dẫn đầu hoặc rơi vào những kế hoạch làm giàu nhanh chóng, thường là những công thức dẫn đến thất bại và lãng phí năng lượng. Lão Tử viết, những người vội vàng sẽ không đạt được thành công. Chúng ta cũng có thể áp dụng điều này cho sự đa nhiệm, hành động thực hiện nhiều việc cùng lúc, điều này cuối cùng sẽ cản trở khả năng chúng ta thực hiện thực sự tốt một nhiệm vụ hoặc tạo ra thứ gì đó có giá trị. Thật không may, chúng ta đang sống trong một xã hội luôn hối hả. Chúng ta đang gấp rút hoàn thành công việc, gấp rút làm giàu, thậm chí gấp rút hoàn thiện bản thân. Học tiếng Anh trong 6 ngày. Nhận được cơ bụng 6 múi trong một tuần. Trở thành triệu phú bằng cách bán hàng trung gian và nghỉ hưu trước tuổi 25. Hầu hết thời gian, những điều này không hoạt động. Vì vậy, tại sao phải vội vàng? Tại sao lại kéo dài quá mức? Tại sao luôn phải sống trong tình trạng kiệt sức? Chúng ta không thể đặt bản thân mình làm ưu tiên. Tuy nhiên, xã hội yêu cầu chúng ta phải luôn bận rộn, vội vã và miệt mài, cho dù có bơi ngược dòng hay không, thì việc làm vẫn là một đức tính tốt. Do đó, chúng ta có những văn phòng chứa đầy những người quan tâm đến việc chứng tỏ rằng họ làm việc hiệu quả hơn là thực sự sản xuất một thứ gì đó. Ngoài ra, những thứ như bản chất, cân bằng, kiên nhẫn, cân nhắc cẩn thận và tiến độ chậm nhưng ổn định không được tôn vinh chính xác. Nhưng đây là những nguyên tắc cơ bản tạo nên một hình thức thành công vững chắc và bền vững. Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta từ bỏ kỳ vọng của xã hội về việc vượt quá khả năng của mình và đạt được địa vị và thành công nhanh chóng nhưng không đáng kể? Lão Tử đã viết, những người cố gắng vượt trội hơn người khác sẽ tự làm mờ đi ánh sáng của chính mình. Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta đặt phẩm chất lên trên địa vị và sự cân bằng thay vì lợi dụng bản thân? Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta từ bỏ điều mà triết gia Alan J. Bolton gọi là lo lắng về địa vị? Đó là nỗi lo lắng xuất phát từ việc so sánh bản thân với người khác và lo lắng rằng chúng ta không đáp ứng được kỳ vọng của xã hội. Chúng ta chỉ cần chiêm ngưỡng sự rộng lớn của vũ trụ để nhận ra rằng chúng ta bất lực đến thế nào khi là những con người mong manh sống trên một tảng đá hoang vắng ở đâu đó ở vùng ngoại ô của thiên hà. Có lẽ vì lý do đó mà chúng ta bị ám ảnh bởi sự kiểm soát, khi chúng ta không ngừng cố gắng kiểm soát môi trường và bản thân mình. Lão Tử viết, bạn có muốn thống trị thế giới và kiểm soát nó không? Tôi không nghĩ nó có thể thực hiện được. Thế giới là chiếc bình thiên liêng và nó không thể bị kiểm soát. Bạn sẽ chỉ làm cho nó tồi tệ hơn nếu bạn cố gắng. Nó có thể trượt qua ngón tay của bạn và biến mất. Kết thúc trích dẫn, có nhiều cách chúng ta cố gắng kiểm soát môi trường và bản thân mình. Ví dụ, chúng ta mong muốn được an toàn, và chúng ta tin rằng việc tích lũy nhiều tiền và có 10 camera an ninh quanh nhà sẽ đảm bảo điều đó. Chúng ta muốn được đánh giá cao trong mắt người khác, vì vậy chúng ta sắp xếp mọi thứ vào đúng vị trí để đảm bảo rằng những người xung quanh đánh giá cao chúng ta. Chúng ta muốn giữ được công việc của mình, vì vậy, chúng ta đáp ứng mọi ý muốn bất chợt của người sử dụng lao động để chúng ta không bị sa thải và ngày đêm lo lắng về vị trí của mình. Nhưng chúng ta không bao giờ an toàn. Chúng ta không thể kiểm soát ý kiến của người khác. Chúng ta không thể chỉ huy thái độ của sếp đối với mình. Khi chúng ta chấp nhận điều này, chúng ta sẽ thấy mình đang lãng phí thời gian làm việc đó. Chúng ta thậm chí có thể làm hại chính mình nếu cứ giữ ảo tưởng, chúng ta sẽ gặp căng thẳng và vũ trụ có thể chống lại chúng ta vì nó không để bản thân bị kiểm soát. Tại sao không tập trung vào những gì chúng ta có thể kiểm soát, đó là khả năng tìm thấy sự bình yên nội tâm giữa sự hỗn loạn. Nhưng để làm như vậy, chúng ta sẽ phải sẵn sàng để cho sự hỗn loạn đó, sự điên rồ mà chúng ta đang bị cuốn vào đó, hãy hiện hữu. Cảm ơn bạn đã xem.